Hôm nay là ngày thứ 30, gia đình Ali chuyển đến dãy núi Zaro sinh sống. Địa hình trước cửa khá gồ ghề, vì vậy anh muốn làm một việc, đó là san phẳng khoảng đất trước nhà. Nhưng đây không phải chuyện đơn giản, vì địa thế trước nhà cao dốc xuống thấp, ở cao nguyên rất khó tìm được một mặt đất hoàn toàn bằng phẳng. Vì vậy Ali quyết định xây một bức tường bằng đá. Những hòn đá không hề nhỏ, cậu bé vác đá trên vai, có lẽ chỉ mới vài tuổi, nhưng đã biết giúp đỡ cha mẹ, chia sẻ bớt gánh nặng. Tinh thần gia đình đoàn kết, hợp tác lẫn nhau tuy giản dị, nhưng lại là phong cảnh quý giá nhất nơi cao nguyên. Có người sẽ hỏi, tại sao họ lại sống trên núi, ở môi trường khắc nghiệt như vậy, không nước không cây cối? Bởi họ là hậu duệ của các bộ tộc du mục Iran. Lối sống này đã tồn tại suốt hàng nghìn năm. Iran phần lớn khí hậu khô hạn, sông ngòi thưa thớt, trung tâm là sa mạc rộng lớn, không thích hợp cho con người sinh sống lâu dài. Nghĩ đến một câu thơ, núi trước núi sau đều có cảnh đẹp. Đến giờ chuẩn bị bữa trưa, vợ của Ali bắt đầu bận rộn. Dù cuộc sống còn nghèo khó, nhưng ăn uống lại rất sạch sẽ. Trước khi rửa cà chua, cô luôn rửa tay trước khi cắt. Người Iran thích thái, hành tây và khoai tây, trộn cùng cà chua để nấu thành món hầm. Người Iran rất coi trọng ẩm thực, nhưng không phải vì cầu kỳ hay kỹ thuật cao siêu, ngược lại khá đơn giản. Ngoài trái cây phong phú, các món khác khá đơn điệu.
Sau khi chuẩn bị xong, đổ dầu vào nồi, rắc thêm một ít dưa la, giúp món ăn có màu đẹp hơn và đậm vị hơn. Sau khi ninh bằng lửa khoảng nửa tiếng, bước tiếp theo là vo gạo. Cơm là một trong những món chính quan trọng của Iran, đặc biệt là bữa trưa. Cách nấu cơm giống như một nghệ thuật với quy trình phức tạp để giữ trọn hương vị nguyên bản, như cách họ gìn giữ niềm tin và lịch sử. Cơm cà chua trộn tay là món ăn phổ biến nhất. Linh hồn của món cơm này là hạt cơm ngấm gia vị nhưng vẫn tơi xốp không nát. Trước khi cơm chín, người Iran thường nghỉ tay, uống một ly trà đen nóng. Thói quen này đã kéo dài hàng nghìn năm. Họ ngậm viên đường trong miệng để điều chỉnh độ ngọt khi uống trà. Trong lúc chờ cơm chín, vợ của Ali lấy ra một con gà đã làm sẵn. Thịt gà là loại thịt xuất hiện nhiều nhất trên bàn ăn. Thật là một đứa trẻ ngoan, em không vứt thịt xuống đất mà đặt lên tảng đá nhặt được. Chi tiết nhỏ này cho thấy sự giáo dục tốt từ cha mẹ. Họ dạy em tôn trọng đồ vật, tôn trọng các sinh vật khác và trở thành một người khỏe mạnh có tu dưỡng. Người Iran thích chế biến nhiều loại thịt khác nhau, đặc biệt là thịt nướng xiên, món ăn nổi tiếng thế giới. Thịt gà nướng, ăn kèm cơm cà chua là món phổ biến nhất ở Iran.
Đoạn video ngắn này thể hiện một khung cảnh ấm áp, cả gia đình cùng chung sức xây dựng khoảng đất trước nhà, ai cũng tích cực tham gia, kể cả thành viên nhỏ tuổi nhất, người mẹ vừa lao động, vừa chuẩn bị bữa ăn ngon. Video còn cho thấy phong cảnh núi non hùng vĩ, làm nền cho ngôi nhà nhỏ, mọi người giúp đỡ lẫn nhau, sợi dây gia đình hiện rõ ràng.